Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh nếp ngon nè. Ngon giống như là bánh tét vậy đó, mà mình làm kiểu này nhanh cấp tốc, không cần buộc dây, chỉ cần một miếng lá chuối thôi. Hấp cũng nhanh nữa, đơn giản, dễ làm, ai cũng thực hiện được. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn nha. Đầu tiên thì mình có đây 100g đậu đen. Đậu đen thì các bạn mình mua cái loại mà đậu đen nấu nha. Rồi mình cho vào trong đây 1 muỗng cà phê baking soda ha, giúp cho đậu của mình nó nhanh nở. Mình khuấy đều, sau đó để yên ngâm qua một đêm để cho nó nở mềm. Bên đây là mình có 150g đậu xanh, các bạn cũng cho vào trong nước. Sau đó mình vo rửa cho sạch ha, ngâm vài tiếng hoặc là qua một đêm cũng được nữa. Đậu sau khi ngâm xong thì các bạn xả lại cho nó sạch, sau đó thì mình cho vào 500ml nước, nấu lửa nhỏ từ từ để cho đậu nó chín. Đậu đen cũng vậy luôn, mình cũng xả sạch, sau đó thì mình nấu ở trên bếp nửa tiếng đồng hồ ha. Sau đó các bạn tắt bếp, mình giữ ấm thêm từ 15 phút cho đến 30 phút nữa để hạt đậu của mình nó chín mềm, nó không có bị sượng. Vớt lên mình xả lại cho nó sạch rồi để cho nó ráo. Ở đây mình có 500g nếp, mình dùng đây là nếp sáp nè. Thì các bạn rửa cho sạch, sau đó thì mình ngâm nước khoảng 1 tiếng đồng hồ để khi mà mình hấp bánh của mình nó chín, nó mềm và nó dẻo ngon. Đậu xanh đã nấu sẵn thì mình để cho nó khô ráo vậy nè. Mình có đây vài cái củ hành, hành tím, tỏi và hành lá. Thêm nửa chén thịt xay nữa, 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh đường cùng với 400ml nước cốt dừa. Do đây là bánh mặn cho nên là nước cốt cũng loãng thôi. Rồi bây giờ mình xắt hành ra. Hành này thì các bạn xắt cho nó nhỏ nhỏ ha, để một chút nữa mình cho vào trong nhân luôn. Hành tím và tỏi cũng vậy, các bạn có thể sa thái lát hoặc là mình băm nhỏ cũng được. Mình thì thích băm nhỏ hơn, băm nhỏ ra nó thơm. Mình dùng chảo chống dính để xào. Mình cho vào chảo 2 muỗng canh dầu ăn, cho tiếp cái phần hành tím và tỏi hồi nãy băm ra nè. Sản phẩm này thì mình có để ở trong giỏ hàng ở góc trái, các bạn có thể mua ủng hộ mình ha. Dụng cụ làm bếp. Khi mà nó dậy mùi thơm thì các bạn cho thịt vô mình xào nha, xào với lửa lớn cho thịt nó không có bị ra nước á. Bây giờ thịt nó tơi rời, nó săn thơm mà nè, các bạn sẽ cho tiếp đậu xanh vô. Mình xào nhân với thịt và đậu xanh vậy nè, nó thơm ngon lắm. Có thêm hành nữa, nó thơm và nó dẻo quyện. Cứ đảo đều cho phần nhân nó quyện đều. Rồi bây giờ mình sẽ cho cái phần đường hồi nãy chuẩn bị đó, 2 muỗng canh đường cùng với muối, thêm chút xíu tiêu xay nữa. Rồi mình trộn đều lên ha. Cái phần nhân này nó sẽ có cái vị mặn mặn ngọt ngọt. Còn nếu các bạn thích mà nó ít ngọt hơn thì dùng 1 muỗng canh đường cũng được nữa. Nhưng mà mình thích nó sẽ đậm đà đó. Rồi cuối cùng là cho hành lá vô. Rồi các bạn cũng đảo đều lên. Rồi phần nhân vậy là xong rồi đó, để qua một bên ha. Mình sẽ cho 400ml nước cốt dừa vào chảo. Tiếp theo là muối nè. Phần nếp này là mình không có dùng đường, cho nên hồi nãy phần nhân mình làm ngọt một chút. Bắt lên trên bếp nấu cho nó sôi lên. Sau đó thì mình cho phần nếp đã xả sạch, ráo nước, hãy cho vô ha. Rồi cũng đảo đều lên. Dùng chảo chống dính thì mình xào nếp nó dễ lắm, nó không có bị dính. Và phần nếp của mình nó cũng không nát nữa. Các bạn đảo ở mức lửa trung bình thôi, cho nó rút nước cốt dừa vô từ từ Bước này cũng giúp cho hạt nếp của mình nó mềm Rồi mình cho đậu đen vô nè. Đậu đen thì giúp cho phần nếp của mình nó ngon hơn. Ngoài đậu đen thì các bạn dùng đậu trắng hoặc là đậu đỏ cũng được nữa, tùy ý thích nha. Đậu đen thì theo cái kiểu truyền thống là xong rồi đó. Lá chuối thì mình dùng ở đây là lá chuối xiêm. Lá chuối thì các bạn xé ra nha. Mình xé ra cái bề ngang khoảng 1 gang tay. Mình trụng sơ qua nước nóng để cho lá nó dẻo dễ gói, hoặc là các bạn phơi nắng cũng được.
mình sẽ cho cái phần nếp vô để gói nè. Đây là cái cách gói bánh nếp đơn giản nhất, không có cần dây buộc. Nó dễ mà nó nhanh nữa. Và cho một lớp nhân vào giữa. Phần nếp và nhân này là mình làm cái bánh nó vừa luôn nha. Các bạn làm phần nhân hơi nhiều nhiều một chút, ăn nó ngon. Nhân vừa có thịt vừa có đậu xanh. Mình lăn nó để cho nó dẻ hơn đó. Cuối cùng là túm nó lại. Nhớ đè cái tay vô một chút ha, cho hạt nếp nó dẻ. Mình sẽ túm cái đầu lại trước. Do là mình không có làm dây buộc cho nên là mình sẽ túm cho nó tròn lại. Các bạn làm tương tự giống mình nha, để ra cái hình dạng bánh nó tròn á, nhìn nó cũng dễ thương hơn. Cứ túm vậy nè, cho nó có cái góc á, để cái bánh tròn. Vậy là xong một cái bánh rồi nè. Mình làm tiếp ha. Cứ cho nếp cho nhân vô xong rồi cái mình túm lại. Nhớ đè một chút để cho nó dẻ hạt nếp là bánh nó ngon. Làm xong rồi nè. Thì cái công thức và cái nguyên liệu này mình sẽ làm ra được 10 cái bánh giống vậy. Bánh vừa. Cũng không có nhỏ quá nha. Đây nhìn cái bánh hấp dẫn ha. Rồi bây giờ mình chuẩn bị cái nồi hấp. Đem bánh đi hấp. Không có cần buộc dây cho nên là các bạn phải hấp. Còn nếu mình buộc dây á, thì mình nấu cũng được. Làm kiểu này mình thấy nhanh gọn. Rồi chất vô hết luôn nha. Bắt sẵn nước sôi á, thì mình dễ tính thời gian hấp bánh và bánh nó cũng nhanh chín. Mình sẽ hấp nửa tiếng với lửa lớn. Sau nửa tiếng á, thì mình tắt bếp rồi mình chờ thêm nửa tiếng nữa hãy mở nắp ra. Thì cái bánh của mình nó sẽ nhừ hơn, hạt nếp nó dẻo ngon hơn nữa đó. Mình sẽ lấy bánh ra nha. Bánh này á, các bạn chờ vài tiếng nó nguội thì hạt nếp nó sẽ dẻo và nó kết dính ngon hơn. Còn đây mình mới để có nửa tiếng thôi, bánh vẫn còn nóng. Hạt nếp á, nó còn hơi tơi rời một chút, nó chưa có được dẻ lắm. Nhưng mà ăn vẫn ngon. Đó, bên trong á, thì có nhân thịt nè, mình làm nhân cũng nhiều quá. Ăn nó không có ngán. Nếp nhiều thì ăn dễ ngán. Có thêm đậu đen, hạt nếp á, thì nó dẻo, nó nở đều. Không có bị nhão mà cũng không bị khô nữa. Bánh này á, các bạn làm sẵn vậy nè, mình để sẵn ở trong cái lá mình ăn được 2 ngày luôn nha, vẫn ngon á. Làm hôm nay để yên, qua ngày hôm sau mình ăn vẫn ngon luôn. Nhưng á, thì nó mặn ngọt ngọt, kết hợp thêm cái vị mặn từ nếp và vị béo từ nước cốt dừa nữa. Dẻo thơm đậm đà, ăn ngon giống như là bánh tét mà mình làm theo cái kiểu đơn giản. Bây giờ thì chúc các bạn ngon miệng nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.